Ok, hôm nay là tháng 9 năm 2023, giờ mình sẽ test. Mình mới được tặng con Harman Kardon Studio 8 đi hội nghị tặng. Còn Sony XB43 mình mua 3 triệu mấy cũng lâu rồi. Hôm nay mình test hai con lo thì chơi thấy hồi nãy mình test thấy cũng xem nhau, thấy con này sáng hơn xíu nữa. Âm thanh này sáng hơn con này thì nó tối hơn xíu. Ok, bây giờ là Harman Kardon.